Cảm ơn nhãn hàng The Glenlivet đã đồng hành cùng Have a Sip. Đừng để những định kiến hay chuẩn mực xã hội làm ta quên đi chính mình là phiên bản độc nhất. Cũng như The Glenlivet, dám phá vỡ cách thưởng thức whisky truyền thống để dám riêng bản Mix and Match Highball Cocktail đầy sáng tạo, độc đáo. Xin chào mừng mọi người đến với Have a Sip uống gì không. Mọi người có thể thấy là đây là một cái mùa rất là mới của Have a Sip. Chúng tôi đang ở một cái không gian cũng mới, tức là Vietcetera thì chuyển đến một cái văn phòng. Tuy nhiên thì cũng trong cái mùa mới này thì mình cũng tiện thay đổi cái season của Have a Sip. Thay vì việc là mình chỉ phỏng vấn những người nhiều chữ, có nhiều content, tạo ra nội dung, thì mình quan tâm đến cả cái hành trình, cái quá trình mà họ đã đi qua. Hôm nay thì như nào nhỉ? Thì mình không phải là người, thì mình đã phỏng vấn rất là nhiều người rồi và không phải lúc nào mình cũng bị run, nhưng hôm nay là một trong những ngày như vậy. Xin được giới thiệu khách mời của Have a Sip lần này là bạn Ngô Minh Hiếu, hay còn gọi là Hiếu PC. Xin chào mọi người. Mình rất là vui khi mà được có mặt tại đây để mà tham gia chia sẻ với lại Vietcetera đó. Một người đang là contributor, tức là một người cộng tác với Vietcetera. Cảm ơn Hiếu vì thời gian qua cũng đã viết những cái bài báo mà thì mình nghĩ là không chỉ cho bạn đọc của Vietcetera mà cho người Việt Nam nói chung, đúng không? Cái việc mà chúng ta có những cái bước nào để có thể bảo vệ mình ở trên không gian mạng. Bản thân Hiếu thì bây giờ cũng đang là, xem có đúng title không nhá, là chuyên gia kỹ thuật của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng, đúng không? Rồi, nhưng mà trước khi mà trò chuyện kỹ một chút thì mình hỏi Hiếu, cốc nước đầu tiên bạn uống trong ngày là cốc gì? Nước gì? Nước lọc. Nước lọc. Tại sao? Mình không có thể nào uống cà phê được. Tại vì khi mà uống cà phê thì thường là mọi người thức dậy buổi sáng thì họ pha một ly cà phê, đúng không? Nhưng mình lại uống nước lọc. Mình không có, thật sự là không biết uống cà phê. Chưa từng uống. Chưa từng uống. Và uống thì sẽ bị uống sẽ bị đầu với lại chóng mặt. Ok. Chào mừng bạn đến với cái gang mà uống nước lọc tại chương trình. Thế còn cái ly nước cuối cùng trong ngày của Hiếu thường là ly nào? Ly gì? Cũng là nước lọc thôi. Okay. Rồi. Sẽ có những người chọn uống whisky chẳng hạn. Ví dụ thì mình cái ngày mà gọi là ngày mơ ước của thì mình, cái đầu ngày cũng là nước lọc hoặc là cà phê. Thế nhưng mà cuối ngày thì mình luôn thích cái cảm giác mà nó giống như nó kết thúc ngày ạ. Mình được thoải mái, mình được say sưa một tí. Còn Hiếu tại sao lại là nước lọc? Tại vì khi mà mình ở bên Mỹ, lúc đó thì thường là có nhiều thời gian để mà đọc sách mà, thì có những cái bài báo khoa học họ nói là uống nước lọc nhiều sẽ tốt cho sức khỏe. Thì nhất ngày phải uống nhất là 2 lít 2 lít nước lọc. Cho nên là kể từ đó cho đi là có rất là, thành ra là cứ uống nước lọc mỗi ngày thôi. Trai ngoan rồi. Nhưng mà khi mà hai cái cốc nước trong ngày của mình nó đều giống nhau á, liệu nó có liên quan đến cái việc là mình, cái công việc của mình nó không tách được ngày với đêm ra không? Nó hơi liền vào nhau không? Đúng rồi, cũng chính xác là như vậy. Tại vì khi mà làm việc mình đam mê, mình quên mất cái ngày giờ mất tiêu. Đôi khi ngồi cả ngày, mình tới lúc đi ngủ thì mới giật mình là bây giờ 1-2 sáng. Tại vì khi cái công việc mình đam mê, mình không có nghĩ tới cái thời gian. Đặc biệt là những cái điều mình đam mê, rồi mình cái đó cũng làm cái gì đó mình yêu thích á. Thành ra nó cũng không có cảm thấy mệt mỏi gì cả. Cứ thế mà. Với lại công việc của Hiếu thì mình cũng tự hình dung thôi. Đấy là mình gần như là nó cũng không cần phải đến sự di chuyển, đúng không? Mình có thể ngồi một chỗ. Nên là thế thì thường bạn làm gì? Bạn có phải là người sẽ phải chọn một cái lối sống kỷ luật, tách rời các cái bữa ăn của mình này, hay là các cái khung làm việc của mình không? Hay là bạn cứ đến đâu thì bạn trôi đến đấy? Không, thì thường dậy buổi sáng, đúng không? Cỡ khoảng 7:30 bắt đầu tập thể dục nửa tiếng. Ngày nào cũng tập thể dục hết á. Chỉ có thứ Bảy Nhật thôi. Có khi thứ Bảy Nhật rảnh thì tập, còn không thì thôi. Sau đó thì cũng làm việc, thì cũng ăn trưa cũng đúng giờ, ăn chiều cũng đúng giờ.
Thường thì ăn chiều tối thì cỡ khoảng 5-6 giờ tối. Còn lại sau đó thì không ăn nữa. Nhưng mà do là Hiếu có đang sống cùng gia đình không hay là sống một mình? Có, đang sống cùng. Ok. Rồi, câu chuyện về Hiếu thì khá nổi tiếng rồi. Thậm chí thì mình tin là một số những người nghe cái podcast này có thể đọc vành vách các cái chi tiết trong cuộc đời bạn. Bởi vì Hiếu là một cái nhân vật quá là đặc biệt đi. Thành ra cái câu hỏi tiếp theo thì mình muốn hỏi, kể 3 cái điều mà người ta chưa biết về bạn. Trời. Có nhiều người nghĩ mình rất là mê chơi game. Đó. Nhưng bạn không? Không bao giờ chơi game luôn. Thế hả? Từ hồi nhỏ tới giờ. Wow, ok. Từ hồi học cấp 3 cho tới giờ không bao giờ chơi game. Không biết game là gì. Nhưng tại sao? Tại vì không có thời gian. Chỉ mà đam mê nghiên cứu về công nghệ. Vậy thôi. Rồi một điều nữa là cũng có nhiều người họ nghĩ về cái quá khứ của mình á, rồi họ nghĩ cho cái hiện tại đang bây giờ nè. Có nhiều người thì họ cũng có hiểu lầm, nhưng mà thực ra thì mình cũng không trách gì hết đó. Tại vì nó cũng có những cái điều như là họ nghĩ là ngày xưa mình kiếm được một khoản tiền như vậy thì bây giờ mình vẫn còn cái khoản tiền đó, rồi mình vẫn thích được là được là người này người kia, nói chung là cảm thấy tự hào về cái quá khứ. Nhưng mà thực ra không phải như vậy. Cái quá khứ thì ai cũng có, đúng không? Nhưng mà mình vận dụng cái quá khứ đó để mà mình truyền cảm hứng cho những cái người khác thì đó là một điều tốt thôi, chứ không phải là xấu gì. Cho nên là đôi khi là cái cách nhìn của xã hội, đặc biệt là ở Việt Nam, nó hơi khác. Như bên Mỹ hay là như bên Singapore hay là những nước khác, họ rất là welcome, hoan nghênh những cái người họ hoàn lương. Như mình chuẩn bị đang làm một cái documentary ở bên Mỹ á, họ làm một cái bài phóng sự rất là dài về cái quá trình từ cái ngày đi làm một cái người phạm tội cho tới bây giờ, để mà họ làm một câu chuyện để mà chia sẻ lại cho cái giới trẻ bên Mỹ. Thì mình nghĩ cái đó rất là hay. Mình đã làm được 2 tháng mấy rồi mà chưa xong đó. Nó rất là dài. Thì hy vọng là cái đó sẽ ra sớm. Thì mong rằng cũng sẽ tạo được một cái niềm cảm hứng nào đó cho giới trẻ. Sau qua cái lời Hiếu nói thì mình có cái cảm giác là có phải ở Việt Nam thế mọi người có hoan nghênh bạn giống như ở nước khác không? Hay là bạn sẽ... một phần nào đó thôi. Nhưng mà không hiểu sao, nhưng mà cái văn hóa như vậy cũng hơi khó. Cũng hơi khó để mà thay đổi. Nó không có cái open cho mấy. Nhưng mà mình cũng phải chấp nhận. Thì đôi khi thì mình cứ sống vậy thôi, mà không có hò thẹn với tư lương tâm là được. Cái quan trọng là vậy. Không có sống vì cái lời nói của người khác. Chỉ sống cho những cái gì mà mình đang có thể làm tốt nhất, có ý nghĩa nhất cho hiện tại. Nhưng thực ra trong công việc thì nó có một cái kịch bản khá là hoàn hảo rồi, đúng không? Tại vì bạn đang làm ở một cái, thì mình nghĩ là nhất là cái thời điểm bây giờ nó quá là quan trọng đi, và có ích cho tất cả mọi người. Thế cái điều tiếng thì nó sẽ đến từ cái gì? Nếu khi mà cái công việc của bạn lúc tạm gọi là chúng ta có một cái quá khứ liên quan đến công việc đấy, thế nhưng bây giờ rõ ràng chúng ta có một cái happy ending với cái quá khứ này, với cái công việc này. Thế thì cái mà mọi người vẫn đang hơi chưa tiếp nhận bạn là ở cái gì? Là họ nghĩ mình vẫn chưa có thực sự là một người tốt. Thì chưa tin. Đúng rồi, chưa tin hẳn. Nhưng mà không sao. Cái đó là cái vấn đề của thời gian. Và cái vấn đề là những cái hành động mình làm. Đó. Cho nên mình cũng không cần là phải thanh minh thanh nghe gì hết. Cái quan trọng ở đây là mình phải cho họ thấy cái hành động của mình. Rồi cái điều thứ ba mà họ chưa biết về bản thân mình là mình sống rất là đơn giản. Mình không có phải
quen rất là nhiều cô gái, thực sự mình không có ai hết. Thì status để là single mà, đúng không? Có phải đang single không? thì tại vì không có thời gian. Nhưng mà nhiều người họ nghĩ ồ chắc Hiếu có rất là nhiều bạn gái, nhưng mà không có thời gian để mà trả lời một ai hết. Đó. Thì nói chung là cứ sống hiện tại thì cứ lo cho công việc là chủ yếu, lo những cái gì về cộng đồng thôi. Chứ còn cũng chưa có nghĩ xa là sẽ quen một ai đó. Cứ tạm thời là vậy. Ok. Rồi, thế đúng là cái 3 điều đấy có những cái thứ đúng là Hiếu hơi đọc trong suy nghĩ của mình là mình có tại vì nếu mà không nói chuyện về câu chuyện quá khứ, tương lai thì đang xây dựng từ ngay hiện tại này. Đúng rồi. Thì bây giờ nhờ Hiếu kể 3 điều mà chắc chắn Thùy Minh không biết về thế giới mạng nào. 3 điều không biết về thế giới mạng đúng. Ok, điều thứ nhất á. Tự tin hơn hẳn này đúng không? Ở trên dark web á, hay là những cái trang diễn đàn của hacker, họ có những cái diễn đàn kín. Đặc biệt là bây giờ ở trên Telegram á, nó rất là nhiều. Họ chia sẻ những nói chung là những cái kiến thức, và đồng thời là họ mua bán những cái dữ liệu nhạy cảm của rất là nhiều nước ở trên đó. Đặc biệt là một cái có những cái hội nhóm á, chỉ cần đưa số điện thoại thôi là họ có thể lấy được thông tin cá nhân của một cái người đó, như chứng minh nhân dân hay là cái địa chỉ, thậm chí là những cái số điện thoại liên quan tới cái người đó và ngày sinh của cái người đó. Xin lỗi Hiếu, nhưng điều này mình có biết. Ok. Tại vì là Hiếu có viết một cái bài trên Vietcetera, có chia sẻ đúng rồi. Thành ra mới đọc rồi. Okay, rồi biết rồi. Ok, vậy đã đọc rồi. Ok, tưởng chưa biết chứ. Ok, điều thứ hai á là nó có một cái trang web là khi mà chỉ cần lên ở trên trang web đó đúng không, chỉ cần đánh cái tên của cái người đó, người bất kỳ ai, thì mình có thể làm ra một cái ID hay là một cái chứng minh nhân dân y như thật. Không cần là phải Photoshop gì hết. Chỉ cần đánh tên, ngày sinh, địa chỉ, nó sẽ ra cái chứng minh nhân dân hoặc là passport Việt Nam luôn. Rất là đơn giản. Thì nó dùng cho cái mục đích lừa đảo đó. Ok, công nhận cái này. Biết chưa? Chưa biết đâu. Thật ra cái này mình chưa có làm một cái bài viết về nó, tại vì nó vẫn còn nhiều cái vấn đề. Thứ ba nữa là những cái số an sinh xã hội mà ngày xưa mình bán. Ngày xưa khi mà mình gây ra cái tội lỗi này là mình bán cho những cái người mà hacker khác ở nước khác. Thì bây giờ họ dùng những cái thông tin đó, họ lại đi bán lại, và đồng thời là họ dùng những cái thông tin đó họ đi lấy tiền thuế nè, tax refund, hay là họ lấy cái tiền mà giống như là tiền bị thất nghiệp á, ở bên Mỹ á. Thì bây giờ cái đó là một cái nạn, một cái vấn đề đang rất là lớn ở bên Mỹ, mà cũng đang rất là nhiều những cái người họ đang lợi dụng cái điều đó. Tại vì những cái thông tin mà khi mà mình bị mất á, như thông tin của chị Minh bị mất đi ha, thì nó cũng vẫn nằm trên mạng mãi mãi, không bao giờ lấy xuống được một khi thông minh đã mất. Có thể đi bán lại cho rất là nhiều người, và mình không có cách nào ngăn chặn nào. Chỉ có hạn chế thôi. Chỉ có cách tốt nhất là phải bảo mật lại cái tài khoản của mình đang sử dụng. Thì thông tin đã mất rồi, phải chấp nhận đó. Và khi mà có những cái dấu hiệu lạ, như là những cái giao dịch lạ ở trên ngân hàng, là phải báo cáo ngay để mà ngân hàng họ xử lý. Ok. Ngồi đây đến một lúc giống như là đang được học một cái bài về. Tại vì thông tin là nó là tiền mà. Một khi thông tin đã bị bán và đã được sử dụng thì nó cứ mất mãi mãi. Thế cho thì mình hỏi lại, bao nhiêu thông tin của Hiếu PC
mà mọi người ngoài biết? Bạn có chắc là bạn không bị mất một cái gì không? Chắc chắn thông tin của mình là bị lộ rất là nhiều. Thậm chí là passport của mình còn có thể kiếm trên Google. Rất là đơn giản. Ngày sinh của mình cũng vậy đó. Nhưng có thể dùng cái đấy để làm một cái việc xấu không? Có chứ. Họ có thể giải danh. Mà lúc khi mình về Việt Nam là họ đã dùng cái đó để họ để giải danh mình, để họ làm những cái việc xấu ở trên mạng xã hội. Nhưng quay về lại câu chuyện của Hiếu thì nếu mà mình xếp trên cái thang điểm 10, cái chỉ số an toàn mà người dùng ở Việt Nam biết để bảo vệ mình á, thì nó sẽ rơi vào khoảng bao nhiêu? Mình nghĩ cỡ tầm 50% thôi. Tại vì cái nhận thức của người Việt Nam nó hơi kém. Đặc biệt là việc chia sẻ thông tin, họ rất là ngây thơ. Đôi khi họ họ không nghĩ cái vấn đề đó là nghiêm trọng, cho tới khi cái sự việc xấu nó xảy ra thì họ mới nghĩ tới, nhưng mà nó quá muộn rồi. Nhưng thực ra một cái điều dễ hiểu nữa là như kiểu mạng xã hội cũng là một cái điều cái gì đấy mới ở Việt Nam. Thì mình nghĩ là cái đối tượng mà mong manh nhất hay bị lừa ấy là thực ra là có trẻ em và người lớn tuổi, đúng không? Còn cái lứa như mình, bằng cách nào đó mình dùng mạng xã hội rồi mình dùng email, internet lâu rồi thì mình sẽ có một ít những cái kiến thức cơ bản. Nhưng mà thì mình thấy trẻ con này, rồi cái người như kiểu bố mẹ của mình này là rất là hay bị lừa. Thì thấy Hiếu có cyberkids.vn để cho trẻ em. Còn người lớn tuổi thì sao? Lớn tuổi hiện tại chưa. Nhưng mà cũng truyền thông về an toàn thông tin đó, thông qua cái chống lừa đảo.vn đó, thì nó cũng dành cho tất cả mọi lứa tuổi. Cho nên cái vấn đề ở đây là để mà tự bảo vệ được mình đó, họ phải có đủ kiến thức. Nó giống như là ra ngoài đường là phải mang khẩu trang. Là vậy. Thế còn cái ý tưởng nào, Hiếu giải thích một chút đi. Hiếu mới làm cái trang Seven này, One Z này, cái trang YouTube livestream vào tối chủ nhật. Đúng rồi. Tại sao tự dưng là làm cái đó? Mình muốn là chia sẻ, lan rộng cái kiến thức an toàn thông tin cho mọi người. Mà hơi kiểu thị phạm đúng không? Tức là hiện screen lên đúng xong rồi, cho mọi người có thể thấy được một cách trực quan hơn là mình chỉ nói không thì mọi người không hiểu. Tại vì những cái vấn đề liên quan tới bảo mật á, nhiều khi đặc biệt nên đôi khi nó rất là căn bản, nhưng mà nhiều người họ lại không biết. Thành ra mình chỉ cho họ từng bước cho họ hiểu hơn. Rồi đồng thời cũng cho họ biết là cái trang web nào là lừa đảo, trang web nào là giả mạo, thì họ có thể tự bảo vệ họ. Thay vì họ lại phải xảy ra những cái trường hợp lừa đảo rồi lại đi kiếm mình. Thì tốt hơn. Giống như là bác sĩ dặn là về phải ăn uống những cái chế độ như thế này đó, để ăn rau nhiều hay ăn cá nhiều để mà có sức khỏe, đúng không? Đó, nhưng mà thường thì người sẽ chưa nghe, đúng không? Đúng đến rồi, lúc mà có bệnh thì mới đi khám bác sĩ. Nói vậy. Nhưng mà phản ứng của mọi người như thế nào khi mà Hiếu livestream và trò chuyện? Rất là tốt. Mọi người coi và mọi người rất là ủng hộ. Thành ra nó cũng tạo cho cái động lực để mà tiếp tục tạo ra nhiều cái video khác. Và cái kiểu content như vậy á, thì Hiếu nghĩ là mình sẽ làm được bao lâu? Bây giờ thì đang là hàng tuần, đúng không? Đúng có rồi. một đến lúc nó sẽ hết không? Chắc là không. Tại vì cái vấn đề bảo mật nó lúc nào nó cũng phải update mà, không phải cập nhật liên tục. Bản thân Hiếu thì Hiếu có phải cập nhật nhiều và liên tục không? Với những cái mọi người sẽ nghĩ là với một cái profile khủng như vậy thì hầu hết là Hiếu đã nắm trong tay nhiều thứ rồi, đúng không? Thì có phải học nhiều không? Và tại sao? Mình phải cập nhật chứ. Tại vì công nghệ nó update hàng ngày mà. Ví dụ như những phẩm, thậm chí là iPhone nó cũng hàng năm họ cũng ra những cái iPhone mới. Hay là Android cũng vậy, họ cũng ra những cái phiên bản mới, mình phải cập nhật theo. Chứ nó không là mình cũng không có hiểu hết được là họ có những cái tính năng gì mới, hay là những cái gì mà nó liên quan tới bảo mật, hay là cái tính riêng tư.
Đấy thì mình là người mình không giỏi công nghệ nhé. Đấy nên là mình đang hiểu theo cái tốc độ là mỗi lần một cái sản phẩm như vậy, kể cả cái phần mềm Zoom đúng không? Tức là mọi người vẫn đều biết là cái phần mềm này thì vào năm ngoái khi mà bắt đầu cái đợt dịch xảy ra thì mọi người dùng nhiều và nó có những cái lỗ hổng và cũng có những cái câu chuyện hack. Thì một trong những cái video mà Hiếu có nhắc đến là về cái phần mềm này, thì là mỗi lần cái tốc độ học những cái sự mới đó là nó theo những cái bản cập nhật của những cái ứng dụng đó. Hay là thì, như thế nào? Những cái bản cập nhật thì đôi khi họ update thêm những cái tính năng mới thì mình tham khảo thôi. Nói chung là mình nắm được cái kiến thức căn bản thì mình có thể hướng dẫn cho mọi người nó dễ dàng hơn. Nhưng Hiếu có phải là người sẽ nắm hết được, có biết hết là ví dụ có ứng dụng mới thì Hiếu sẽ biết hết không? Không đâu, tại vì ứng dụng nó ra hàng ngày hàng giờ mà mình đâu có sao mà thể nắm hết được. Đó. Nhưng bạn sẽ ưu tiên là những cái nào nó phổ biến nhất thôi. Đó. Nhưng bản thân bạn có phải là người, nếu mà không phải chơi game, không phải thích game đúng không, thì những cái ứng dụng thì bạn, một cái sản phẩm công nghệ nào thì bạn sẽ thích và quan tâm với tư cách cá nhân? Sản phẩm công nghệ hả? Với tư cách cá nhân thì mình thích những cái sản phẩm của nó liên quan tới bảo mật. Đặc biệt là mình hay xài một cái email của cái hãng Proton Mail á, thì nó rất là bảo mật. Đó. Nó mã hóa rất là tốt những cái thông tin dữ liệu trên đó. Thì nó cũng miễn phí, cho nên là mình cũng hay xài cái đó. Ok. Nếu mà bạn phải gọi là khuyên dùng một cái bộ sản phẩm mà người ta dùng, người ta sẽ cảm thấy rất là an tâm, thì đấy là ví dụ cái email là cái Proton Mail. Cái Proton Mail. Ví dụ chat thì phần mềm nào là chat đó hả? Chat thì hiện tại thì mình xài Telegram. Ok. Để mà chia sẻ, nói chuyện với lại những cái bạn ở trong nhóm chống lừa đảo, và những cái người nói chung là cũng có nhiều người họ liên hệ với mình đó thông qua Telegram. Mạng xã hội thì dùng Facebook đúng không? Facebook thì chỉ là để nâng cao cái tầm nhận thức an toàn thông tin cho mọi người thôi, chứ thực ra nó cũng không có mang tính chất cá nhân. Thế còn gì nữa không? Ví dụ như là để họp hành. Để họp hành thì mình nghĩ nên sử dụng Microsoft Teams. Nó sẽ tốt. Ok. Để đi xe công nghệ thì cũng chỉ có những cái vấn đề mà đi xe công nghệ và những cái gì mà liên quan tới mua sắm online e-commerce có nhiều người họ không biết. Cái này là chắc phải là một cái câu trả lời cho cái câu hỏi hồi nãy. Nó sẽ hay hơn đó. Tại vì là trên điện thoại mình á là mình có app về xe công nghệ, cũng có app về e-commerce, những cái trang thương mại điện tử, nhưng mà chưa bao giờ sử dụng gì hết. Tại vì rất là sợ mua hàng online bị lừa, thành ra không bao giờ mua được cái gì online hết. Chỉ có đi ra ngoài, ví dụ như muốn mua cái gì đi ra ngoài mua, không bao giờ dám mua cái gì online. Sợ mua trên Shopee bị lừa, mua trên Tiki bị lừa. Mình mặc dù mình biết những cái nền tảng nó rất là an toàn, nhưng mà chưa bao giờ mua được cái gì đó. Đây là cái bệnh gọi là tự kỷ ám thị đúng không? Tức đúng là rồi. Thế à? Grab cũng vậy, cũng sợ bị Covid cho nên là, hay là bị mất đồ cho nên là này, nhưng mà cái này Hiếu học về tâm lý này, đây là một kiểu tâm lý đúng không? Tâm lý đó, bị tâm lý đúng không? Bị bias. Mình làm chống lừa đảo mình cứ nhận nhìn đâu cũng thấy tội phạm đúng không? Mình nhận tin nhắn về lừa đảo tối ngày thôi, mình nhận email về lừa đảo, thành ra riết mình không có muốn xài cái gì hết. Ok. Cho nên mình đã kêu bây giờ book Grab không biết rút book sao. Thiệt. Thế bây giờ hỏi cái mối quan hệ với những người xung quanh thì bạn bây giờ nhá, nếu PC là hơi quá rồi đúng không? Cái level mà không dùng cái gì vì sợ bị lừa là hơi quá rồi. Thế nhưng mà những người xung quanh bạn thì bạn có đảm bảo là họ được một cái màn chắn nó tốt không? Có chứ, mình cũng có chia sẻ với họ những cái cách để mà họ tự bảo vệ họ. Nhưng ví dụ như bố mẹ của Hiếu PC sẽ không bao giờ bị lừa đảo trên mạng. Đúng, liệu có được bố mẹ của mình đó
cũng rất là sợ mua hàng online, giống như mình không bao giờ mua gì online đó. Mà ví dụ như, nhưng là bởi vì do bạn tuyên truyền vào đầu họ hay là như nào? Không, hồi giờ là vậy. Thành ra là với lại người lớn tuổi mà họ cũng không biết cách order online như thế nào. Chắc cũng là một phần cũng họ cũng không tin tưởng như mấy. Cho nên là chỉ có mua đồ ở ngoài thôi. Nhưng mà bạn sẽ là cái tuyếp mà ví dụ bạn bè xung quanh họ chắc là họ hay tìm lời khuyên không? Mỗi lần cần cái gì thì họ cách bảo mật, những cái cách bảo mật điện thoại hay là Facebook ra sao thì mình hướng dẫn cho họ gì đó. Nhưng có bị là phiền quá không khi mà mình, thế à? Mình rất là thích để mà chia sẻ, để mà hướng dẫn họ. Ok. Rồi Hiếu có nói rằng là hồi xưa Hiếu có nghĩ là chắc là cuộc đời Hiếu có thể viết sách. Thậm chí là Hiếu đã viết báo rồi, viết cho Vietcetera, nên là khả năng viết cũng tốt, đúng không? Dự án đấy đến đâu rồi? Cái dự án viết sách được 50% rồi. Thế là một cái hồi ký à? Đúng rồi. Nhưng mà chắc sẽ từ từ thôi, tại vì cũng không có gì đâu cả. Nhưng một Hiếu khi mà viết thì mình không cần biết đấy là hồi ký hay là gì nữa, nhưng mà chỉ cái việc mà mình viết rằng cái gì đấy á, nó đã là, với thì mình viết lách nó là một cái platform nó cực kỳ quan trọng, và nó như là nó giúp mình truyền tải, hay là nó giúp lôi ra một cái con người khác của mình ạ. Đó. Thì với Hiếu như nào? Mục tiêu là chia sẻ hết những cái gì mà người ta chưa hiểu về cái quá khứ của mình, những cái sai lầm mà mình đã gây ra. Thì mình cũng nói thẳng nói thật thôi, cũng không có gì phải sợ cả. Ai muốn đánh giá theo sao cũng được. Cái đó là mình muốn cho họ có một cái nhìn nó khách quan hơn. Còn cái vấn đề chính á, là muốn cái câu chuyện đó được lan tỏa và được tạo một cái niềm cảm hứng cho giới trẻ, cho họ có một cái định hướng về tương lai, và họ hiểu được cái giá trị của cuộc sống này là gì, cái mấu chốt. Nhưng thì mình tò mò là một Hiếu khi mà làm trong cái công việc về an ninh mạng ở trên máy tính, với cái hình ảnh của một người viết cũng ngồi trước máy tính, thì có khác nhau, hai cái phiên bản này có khác nhau không? Cũng như nhau thôi. Thế á? Không tin. Tại vì để mà diễn đạt và để viết ra ấy, nó rất là khác với việc là... Thực ra thì mình ngày xưa mình rất là giỏi văn. Okay. Cũng có nhiều người họ không biết về cái đó. Là mình giỏi văn tới nỗi á, là người thầy của mình á, người thầy dạy văn á, họ lại nghĩ mình á, là copy tài liệu. Tới nỗi là mình phải đứng mình phải đứng trước lớp mình phải khóc luôn á. Đó là năm cấp 3 á. Tại vì văn lúc nào cũng 8-9 điểm hết á. Đó. Xong rồi cái thầy mới nói là em Hiếu chắc em chép tài liệu hay sao. Xong quá. Cái mình bị đổ thừa, mình khóc chứ. Thì riết thì cái thầy mới cho một cái bài test, một cái bài riêng, một bài bình luận riêng. Thì lúc đó mình tự làm. Đó, thì thầy thấy thật ra là mình có khả năng viết. Đó, cho nên lúc đó thầy mới tin. Đó. Thì mình đọc bài của Hiếu ở trên Vietcetera thì nó rất là như nào nhỉ? Nó rất là practical, nó rất là 1, 2, 3, 7 điều bạn cần biết gì đấy. Đúng. Tức là nó đang như thế. Thành ra mình không biết là cái phiên bản sách á, thì nó có cần phải thêm một ít chất thơ không? Nó có cần phải... Không, cái của mình á, thường là nó đi vào thực tế hơn. Mình không muốn đi vòng vòng. Mình không muốn dẫn một cái người đọc á đi vòng. Mình chỉ muốn đi vào thẳng vấn đề và chi tiết nhất có thể. Đó. Cái đó là cái mấu chốt. Nhưng mà tại vì đúng là cuộc đời có nhiều chi tiết, đúng không? Nên là mới không cần đi lòng vòng. Chứ còn một cái thứ đúng là đôi khi đi lòng vòng là bởi vì chúng ta không có một cái câu chuyện đủ hay để kể. Nếu mà nhìn cái cuộc đời của Hiếu PC đến cái thời điểm này, là cái cuốn sách mà bạn đang viết được một nửa. Bạn đang viết đến một nửa là đến cái giai đoạn nào rồi? Đến giai đoạn chắc đang trong cái giai đoạn bên Mỹ đó, mà sắp về đó. Hiếu có bao giờ lo rằng những cái chương phía sau của cuộc đời mình nó không đủ gay cấn và hấp dẫn như những cái chương đầu không?
Chỉ mong là nó bình yên thôi. Không có cần gây cấn nữa. Quá đủ rồi. Yeah. Thực ra thì mình định đặt ra cho cái podcast này là không nói về quá khứ của Hiếu. Bởi vì mình cũng đôi hay nghĩ rằng là một phần là chúng ta đã có một cái kết nó tương đối là đẹp rồi, đúng không? Và một phần nữa là thì mình cũng sợ rằng là truyền thông khai thác cái quá khứ đấy quá nhiều. Và thì mình cũng tin là bản thân trong đầu của Hiếu cũng lặp đi lặp lại những cái chi tiết trong đó quá nhiều rồi. Bây giờ thì sao, khi mà nói đến chữ quá khứ đấy, Hiếu cũng đã làm rất là tốt một cái việc là tôi dùng cái này cho một cái mục đích nó lớn lao cao cả hơn. Nhưng mà khi trong một lúc không có ai, không phải truyền cảm hứng, thì bạn đối diện với nó có khác đi không? Bạn nhìn lại cái lúc đó như thế nào? Nó còn cái Thực ra mình cảm thấy biết ơn cuộc đời vì 7 năm đó. 7 năm đó giống như là đi du học vậy đó, để mà thành người, thành nhân, chứ không phải là cái gì đó mình phải đau buồn gì hết. Tại vì nếu mà mình nhìn về cái cuộc sống á, mình muốn nó hạnh phúc hay không là cũng do mình thôi. Mình muốn cái câu chuyện của mình nó lạc quan hay không là cũng do mình thôi. Tất cả là đều do chính bản thân, do cách mình suy nghĩ thôi. Thì tất nhiên là mọi người nhìn vào thì họ có những cái suy nghĩ khác, ai cũng có một cái chính kiến riêng cả, thì mình phải chấp nhận cái điều đó. Nhưng mà mình miễn sao mình cảm thấy hạnh phúc là được. Và mình hài lòng với cái cuộc sống ở hiện tại. Cái đó là cái mấu chốt. Thì khi mà nhiều khi mà nằm đêm á, mà suy nghĩ lại 7 năm ở trong tù, nó giống như là một cái bài học về cuộc sống nè, về tình yêu, và cũng như là cho mình có thêm rất là nhiều người bạn ở bên Mỹ mà mình hồi giờ nếu mà không xảy ra chuyện như vậy thì mình cũng không hiểu được. Đặc biệt là những cái con người mà hồi giờ họ không phải là một cái người ruột hay là một cái người máu mủ ruột trong gia đình của mình đi ha, thì họ vẫn giúp đỡ mình giống như là một cái người rất là thân thiết. Cũng không hiểu tại sao như vậy, nhưng mà nó mang cái giá trị nhân văn. Thành ra mình mới hiểu một điều á, là ai họ cũng có một cái giá trị cuộc sống hết á, cho dù là trong cái hoàn cảnh nào. Cho nên là khi mà mình trở về nước á, là mình cũng có nguyện là khi mà mọi thứ đã ổn định rồi đó, là muốn đi vào những cái nhà tù á, ở Việt Nam để mà chia sẻ, để mà cho họ cái niềm tin vào cuộc sống và bước đi tiếp. Và nói chung là đứng lên từ những cái vấp ngã của họ, thay vì là họ chấp nhận đó. Có nhiều người họ chấp nhận họ bị sai lầm rồi thì thôi, họ cũng coi như là cuộc đời họ đã xong rồi. Họ nghĩ một cách rất là bi quan, nhưng mà không sao cả. Nó giống như cuộc đời, nó giống như là một trang giấy vậy thôi. Hôm nay ví dụ như trang này không ổn sẽ bỏ, vậy thôi. Cứ quan trọng là cái hiện tại này, thì họ phải vươn lên. Đừng có nghĩ gì nhiều về quá khứ hết, không có gì hết. Nhưng Hiếu có nghĩ là Hiếu đang nói những cái câu này nó nhẹ bẫng là bởi vì mình đã làm được rồi không? Chứ còn nếu với những người họ chưa làm được, đúng, thì cái khó nhất là cái gì? Cái khó nhất á, cái này là mình chia sẻ rất là nhiều người rồi nha, là đối diện với cái sự thật. Nhiều người họ không đối diện với sự thật, họ không chấp nhận cái đó là họ làm sai. Thành ra là họ cứ tiếp tục đi, họ nghĩ là họ đúng, cho nên là sẽ không bao giờ thay đổi được. Không bao giờ là họ có thể sửa những cái sai lầm đó, hay là họ có thể đứng lên được từ những cái vấp ngã đó. Họ phải đối diện. Mà cái sự đối diện là họ phải thành thật với bản thân mình, nó rất là khó, cực kỳ khó. Không ai muốn sai cả.
Không ai muốn sai. Tất cả mọi người ai cũng sẽ làm sai ít nhất là một lần trong ngày, cho dù là chuyện nhỏ hay chuyện lớn. Tất nhiên là ai cũng làm sai, nhưng mà phải nhìn nhận đó. Ok, mình làm sai thì giờ mình phải làm sao để mình xử nữa. Cái mấu chốt là vậy. Cảm ơn Hiếu. Hiếu có nhắc đến một cái chữ là có cái khoảng thời gian trong quá khứ Hiếu nghĩ Hiếu là top of the world, đúng không? Trên đỉnh của thế giới, giỏi nhất, siêu nhất. Bây giờ thì bạn nghĩ bạn tự tin bao nhiêu vào bản thân mình? Bây giờ thì mình không còn là cái người ngày xưa nữa. Sống rất là không có mày nghĩ tới cái chuyện là vật chất hay là những cái chuyện như là danh vị địa lợi. Còn cái chuyện mà mọi người xung quanh họ nói như thế nào mình cũng chẳng quan tâm. Xấu hay là tốt hay là như thế nào đó, mình không bao giờ quan tâm với những cái chuyện như vậy. Tại vì mình đâu sống có vì họ được. Mình phải sống cho bản thân mình chứ. Sống là để cống hiến những cái gì mà mình có được, mình hiểu được thì mình chia sẻ lại. Đó. Chứ ngày xưa là mình sống vì mọi người xung quanh. Có nghĩa là mình sống vì những cái gì mà người ta nói về mình á. Anh Hiếu đi xe đẹp, rồi có cái này cái kia đó, rồi ở trên đỉnh cao, rồi có nhiều tiền, thì mình nghe vậy mình sướng tai chứ. Thì mình cảm thấy nó như là có một cái sự tự tin, nó tự kêu tự đại, nó gọi là đó. Thì bây giờ mình không có nghĩ như vậy nữa. Nhưng cái tự tin đấy thì mình muốn hỏi là trong công việc bạn có bao giờ phải gặp những cái thứ khó khiến cho bạn phải vò đầu bứt tai không? Hay là sau khi trải qua rất là nhiều việc rồi thì mình có một cái thái độ nó trong veo với cuộc sống? Mỗi người thật ra trong cái ngành công nghệ thông tin á, đặc biệt là trong nói riêng thì cái ngành an ninh mạng á, nó có rất là nhiều mảng. Thì đâu phải là ai cũng giỏi hết tất cả các bạn đâu. Mình cũng phải thừa nhận là mình rất là yếu kém ở rất là nhiều mảng. Thì mình chỉ giỏi một số mảng thôi, nhưng mà cũng chưa hẳn là những cái người đỉnh nhất. Chỉ là tạm là vừa đủ thôi, đủ mà để mà phục vụ cho công việc. Đó. Thì mình phải thừa nhận những cái điều đó. Thì mình khi mà mình humble lại hay là mình khiêm tốn lại thì mình mới có thể học hỏi được. Chứ mình cứ cảm thấy proud hay là tự hào về bản thân quá thì không tốt. Đó. Cái đó là cũng những cái điều mà ví dụ như đặc biệt là những cái giới trẻ, họ rất là tự hào về những cái điều họ làm được. Thì cái đó là một cái tính thôi, cái đó là một cái tính ở cái tuổi đó. Thì họ Thế một cái ngày mà ví dụ khó khăn trong công việc với Hiếu thì sẽ là như nào? Với Thùy Minh nhá, là ví dụ như là mình không nói chuyện được với khách hàng của mình, hay là mình không có một cái bài báo, ví dụ trong team của mình không viết được một cái chủ đề rất là hay và rất là đắt á. Tại ví dụ ở một cái thời điểm này thì mình nghe một cái đề tài là mình đã biết là cái bài này sẽ có nhiều người đọc không rồi. Nhưng mà trong một cái ngày mà nó khó khăn, là cái ngày mà nó không có cái gì mà nó tươi, nó sáng lên, nó làm cho mình thấy mình sẽ cãi nhau với đồng nghiệp, mình sẽ gặp một cái vấn đề đấy nó rất là thử thách về, ví dụ mình phải nghĩ ra một cái show, mình phải bán cái show đấy với một cái giá thành như thế này đấy. Thì ví dụ trong cái ngành của mình sẽ là như thế. Còn một cái ngày mà gọi là khó khăn trong công việc của Hiếu thì sẽ là như thế nào? Thường ví dụ như một cái ngày đi ha, mình gặp áp lực công việc đi, thường là mình nhưng áp lực nó sẽ là đến từ cái gì? Đến từ công việc là chủ yếu. Nhưng mà cụ thể hơn là gì? Những cái việc mình làm thôi, trên không gian mạng như thôi. Ví dụ như có những cái lần đi kiếm những cái người họ nói chung là tội phạm đó ở trên không gian mạng á, đôi khi nó cũng có những cái bế tắc. Thì là những lúc như vậy á thì là mình lại đọc sách rồi đi bơi. Còn không thì mình sẽ không có nghĩ về đó. Tới một cái lúc nào đó mình cảm thấy là có một cái hướng giải quyết á, thì lúc đó mình mới quay lại. Đó. Đấy cũng là một cái cách rất là hay. Tức là mình không có tập trung hẳn ở đấy, không cố gắng. Tại vì khi mình cố gắng giống như là đầu óc của mình không có đủ tỉnh táo để mà, hay là sáng suốt để mà đưa ra một cái quyết định hay là một cái gì đó nó đúng đó. Thành ra là mình phải thả lỏng đó.
Hiếu có nhắc trong cái cuộc phỏng vấn với Dustin là khi mà tìm được một cái người tội phạm trên mạng đi, thì Hiếu hay chọn cách nói chuyện với họ trước. Đúng rồi. Thì bạn sẽ hay cái cuộc trò chuyện nó sẽ thường như thế nào? Thì giống như là một người bình thường vậy thôi. Mình cứ đóng, nói chung là cứ bình thường. Đừng có nhưng mà có kiểu hello tôi là Hiếu PC đây không là như nào? Một người bình thường mình đóng giả là một người bình thường, nói chuyện với họ một cách bình thường đó. Nhưng mà xong làm sao trong cái diễn biến trong đấy nó như nào? Thì mình hỏi là bởi vì mình tò mò thật không biết. Tùy thôi. Tùy cái đối tượng. Ví dụ như cái đối tượng đó họ làm cái gì, ví dụ như họ bán thông tin, hay là họ lừa đảo, hay là họ như thế nào, rồi cái cốt truyện của cái ví dụ như mình nhận được một cái email hay là một cái thông tin gì đó phản ảnh đi ha, thì mình phải tìm hiểu được là họ lừa như thế nào, hay là họ bán thông tin ra sao. Thì lúc đó mình mới hiểu được tâm lý của cái đối tượng, rồi mình mới đóng giả lại làm cái một người khách hàng hoặc là một cái người nạn nhân đó. Lúc đó thì mình mới ấy được. Wow, nhưng mà cái tâm lý của bạn lúc đấy như nào? Và có phải hay, nhưng mà có phải hay nói chuyện nhiều không? Tức là cái mật độ mà phải tìm được ra họ và trò chuyện thì nó có nhiều không? Hay là cũng nói chung á, khi mình nói chuyện với một cái tội phạm á, hay là một cái kẻ xấu hacker đó, mình phải bình tĩnh. Thứ nhất là phải bình tĩnh. Thứ hai á là mình cứ thản nhiên thôi, coi như không biết gì đó. Coi như chưa biết. Coi như chưa biết gì, gì đó. Thứ ba nữa là mình cứ đừng có đặt áp lực cho họ quá. Mình đừng có cố. Ví dụ như mình thấy cái đó không ổn thì mình cứ thả lỏng, vậy thôi. Thả lỏng cái cuộc nói chuyện đó, thay vì là mình cứ cố bám theo. Càng bám thì nó càng thất bại, không tới đâu hết. Coi như là đổ vỡ hết đó. Cho nên có những cái vụ điều tra mình làm tới 3-4 tháng không là thì cứ trở đi trở lại. Một đối tượng thôi, nhưng mà 3-4 tháng mới thành công. Nhưng mà nhảy vô ban đầu mình làm tùm lum hết là thôi. Coi như đổ sông đổ biển hết. Wow. Tại vì cái tâm lý tội phạm á, tại vì ngày xưa mình cũng là tội phạm, mình hiểu là họ, ví dụ như họ làm sai, họ rất là cẩn thận, mà họ biết là có một người đang theo dõi họ, mà cái người theo dõi họ lại thất bại trong cái việc mà tìm hiểu về về họ đó, thì họ sẽ phải cẩn thận hơn nữa. Lúc đó sẽ rất là khó để mà tiếp cận. Cho nên là cứ bình thường. Nhưng mà học về tâm lý học sẽ có cái điều hay đó đúng không? Đúng rồi, mình phải đặt mình vào vị trí của họ. Rồi mình phải hiểu được cái tính chất công việc của họ thế nào. Thì mình cũng rất là mê tâm lý học, nên là mình mình cũng học, nhưng mình học mới có 3 tháng thôi, chưa được học sâu sắc. Nhưng mà đấy cũng là một cái điều mà mình rất là mê, vì là đúng không, cái việc mà tâm trí, đối diện với tâm trí là thứ. Thật ra cái gì nó cũng có liên quan tới tâm lý học hết á. Từ kinh doanh nè, cho tới marketing, cho đúng tới rồi. tất cả mọi thứ xung quanh. Từ cái việc bán nhà, bán cửa, bất động sản này nọ, đều là tâm lý hết. Hiểu được tâm lý của người khác sẽ làm được rất là nhiều chuyện. Nhưng mà tâm lý học tội phạm có phải là thứ khó nhất không? Chưa hẳn đâu. Đó, mình nghĩ là tâm lý mà mua bán kinh doanh thế mà khó đấy. Để mà bán được hàng mà phải cũng chua lên chứ bộ. Đúng rồi. Nhưng mà tâm lý về tội phạm thì nó chỉ nằm cho đâu đó thôi. Đặc biệt là mình thì nó cũng có lợi thế là mình cũng đã từng là tội phạm. Thành ra mình cũng hiểu được phần nào họ nghĩ như thế nào và họ sử dụng những cái gì. Tại vì có những cái tội phạm họ sử dụng những công nghệ để họ ẩn danh rất là tốt. Mình đâu có thể nào mà ào mình vào nói chuyện với họ như một người bình thường được. Không thể nào, không thể tiếp cận với họ như một cách bình thường được. Này, nhưng mà có một lời đồn là các hacker đến từ Việt Nam có vẻ siêu, thì là điều này đúng hay sai? Có một thị trường, có các thị trường, ví dụ như là kinh tế mình sẽ có nước giàu, nước nghèo đúng không? Về công nghệ thông tin mà nói, có phải là người Việt có một chút ưu thế không?
Công nghệ thông tin thực ra ở Việt Nam có rất nhiều bạn giỏi nha, cái đó mình phải công nhận. Nhưng mà nói về hacker mà siêu mình nghĩ vẫn là Nga thôi. Nga và ở Trung Quốc đó. Và cũng không thể kể đến là bên Mỹ. Rồi thấy trên Facebook Hiếu có nói là cái đợt vừa rồi có mấy cái trang mà bị hack mà đổi tên á. Đúng rồi. Thì mọi người hay nghĩ là Hiếu làm đúng không? Đúng rồi. Đổi thừa. Mình lúc nào cũng bị đổi thừa đó. Mình bị đổi thừa rất là nhiều chuyện. Nhưng mà cái đổi thừa đấy nó hay phải là nó phải hơi siêu đúng không? Nó hay phải. Đúng rồi. Nói chung là cái gì mà xảy ra trên mạng có sự cố chửi UBC trước. Cho nên là khổ thế cơ chứ. Riết thì cũng quen thôi. Mình cũng không có thời gian để mà đi giải thích. Cho nên thôi thành ra cái thời gian đó mình để mình làm chuyện khác nó ý nghĩa hơn, hay là mình đi bắt một cái thằng cướp nào đó, hay một thằng lừa đảo nào đó để bảo vệ mọi người thì một nghe ý nghĩa hơn. Nhưng mà Hiếu thế khi cái ngành cái ngành thì mình chỉ biết là ngành quay về câu chuyện làm game nhé, ngành làm game Việt Nam khá là oách. Tức là mấy cái studio mà làm game á, hay đặt trụ sở Việt Nam. Cái tương lai gì cho cái ngành liên quan đến quản trị này, bảo mật này, các bạn ấy nên học gì, và có bao nhiêu số các bạn trẻ ngoài kia đi theo cái ngành này, có nhiều không? Bây giờ cái ngành an toàn thông tin á cũng khá là nhiều bạn đang rất là nhiều bạn trẻ họ đang theo, và mình thấy là cũng có những công ty Việt Nam á, họ có rất là nhiều sản phẩm nổi tiếng trên thế giới đó. Và mình tin rằng là ở trong tương lai á có nhiều hơn, nó sẽ mở rộng hơn rất là nhiều. Đặc biệt là Việt Nam bây giờ cũng nằm trong top những cái nước mà có cái sự quan tâm rất là nhiều tới công nghệ blockchain, rồi AI đó. Là quan tâm thôi đúng không? Chứ chưa top quan tâm chứ chưa phải top gì top khác quan đúng tâm không? Nhưng mà họ cũng có những cái sản phẩm, okay. cũng đã có những cái sản phẩm nhất định rồi. Thì mình cũng có biết là một số cái công ty chuyên về bất động sản đó, họ cũng làm ra những cái sàn coin về dựa theo blockchain đó, để mà mua bán bất động sản. Thì áp dụng công nghệ cũng thấy khá là hay. Nhưng mà để làm trong cái ngành này thì cái điều gì tiên quyết nhất quyết định là bạn có thể làm được? Nó có một cái gọi là yếu tố gì nó đòi hỏi để mình bước vào cái ngành này không? Đam mê, sáng tạo và cái vấn đề ngôn ngữ. Ngôn ngữ là sao? Tiếng Anh. Okay. Công nghệ thông tin là phải tiếng Anh. Nhưng mà tự dưng có chữ đam mê sáng tạo nghe nó chung nó cho tất cả ngành nghề. Đam mê ở chỗ là ví dụ như có rất là nhiều bạn trẻ họ hỏi mình đó là ví dụ như họ thích về ngành an ninh mạng đi, nhưng mà họ không biết bắt đầu từ đâu. Không biết bắt đầu từ đâu là cũng một phần là họ không có đam mê nhất định. Chứ còn nếu không mình sẽ tìm ra đúng không? Đúng rồi, chắc chắn. Tại vì bây giờ thông tin ở trên mạng rất là nhiều, chỉ cần gõ vài cái trên Google là ra hết. Đâu có cần là phải đi hỏi về định hướng đâu. Thực ra những cái định hướng đó trên mạng ở bên nước ngoài nó cũng chia sẻ, ở Việt Nam cũng vậy. Thì mình khi mình có đủ đam mê thì mình sẽ đạt được cái mục tiêu. Giống như là mình có đọc một cuốn sách lúc ở bên Mỹ á, khi mà when we think about something á, then we can get it. Có nghĩa là khi mình nghĩ về một cái gì đó thì chắc chắn mình sẽ đạt được. Cái vấn đề quan trọng là vấn đề thời gian, và cái vấn đề thời gian nó quyết định dựa theo cái đam mê. Thế còn sáng tạo, tại sao lại cầm đến sáng tạo? Mọi người hay nghĩ rằng là những cái ngành liên quan đến máy tính ấy thì nó sẽ cần sự chính xác ấy. Nó cũng phải sáng tạo chứ. Tại vì muốn đưa ra một cái sản phẩm hay và tốt thì họ phải sáng tạo. Ví dụ như thiết kế cũng vậy, đúng không? Có những cái thiết kế nó đã có sẵn rồi thì họ dựa theo đó để mà họ sáng tạo ra một cái sản phẩm mới. Đâu có ai đi ví dụ như cái điện thoại đi ha, thì nó đã có nhiều cái điện thoại smartphone, nó đã có cái kiểu khuôn mẫu nó có sẵn như vậy rồi. Nhưng mà bây giờ cái quan trọng ở đây là cái phần mềm bên trong nó có những tính năng gì, hay là những cái camera nó có áp dụng những công nghệ gì để mà nhận diện khuôn mặt, hay là áp dụng AI
để mà làm ra những cái hình ngộ nghĩnh dựa theo cái camera, thì họ phải sáng tạo những cái điều đó chứ, dựa theo những cái gì mà nó cốt lõi của cái smartphone rồi. Cho nên là mà có thể thấy là những cái smartphone đó, nó đa phần là nó khá là giống nhau, đúng không? Nó cũng là một cái màn hình bự như vậy, nhưng mà bên trong nó lại khác, hoặc là camera nó hơi khác một chút, tùy theo cái công nghệ họ áp dụng. Ok, được rồi. Nhiều khi đôi khi mình nghĩ là một cái ngành nào đấy nó rất là đặc thù á, thì cái thứ bạn cần đến nó có thể nó không đến mức độ đặc thù đến như vậy, miễn là bạn có, nếu mà nói như vậy, mình cần có đam mê, mình tìm hiểu, mình đủ sự tò mò. Nhắc đến sự tò mò, Hiếu là người chắc chắn phải luôn bắt đầu mọi thứ bằng sự tò mò, đúng không? Đúng rồi. Tại vì nhìn cái đầu mà cảm giác có ngóc ngách bên trong như này thì thì phải tò mò rất nhiều. Mình tò mò rất là nhiều thứ. Thực ra là nhiều khi mình nghiên cứu những cái vấn đề á, nó cứ nhảy sang những cái vấn đề khác, thành ra nó cứ cuốn theo, rồi mình quên hết thời gian luôn. Đó, mà lại quên đi cái công việc chính. Đó, cho nên là đôi khi mình cũng hay nhắc nhở bản thân là không có nên nghiên cứu nhiều quá, tại vì nó tốn thời gian quá. Đấy. Thế có điều gì mà bạn rất tò mò nhưng bạn chưa có câu trả lời không? Mình tò mò là không biết khi nào mình có vợ. Rồi thế thì cũng tiện, tại vì Hiếu nói một câu nó rất là học sinh chuyên văn nhá. Đấy là trên đời này có 2 chữ tuyệt nhất, đấy là tình yêu. Rồi câu chuyện tình yêu với gia đình thì mình cảm nhận được cái sự ấm áp của bạn khi mà bạn trò chuyện với gia đình, đúng không? Đúng. Thế còn tình yêu còn lại nó đang ở như thế nào? Cái điều cản trở nhất của bạn đến với một cô gái là gì khi mà bạn có thể hack được email của cô ấy này, đúng không? Rồi bạn có thể biết khi bạn rồi có một cái phim ở trên Netflix là You. Có một anh sẽ biết hết mọi đường đi. Thì anh chưa xem những cái season mới, chỉ xem những cái tập đầu tiên. Thì mình một cái người biết hết tất cả đường đi lối rẽ, thậm chí biết là sẽ tìm ra những cái sở thích để mà cua cô gái được ngay. Thì bạn có phải người như thế trong tình yêu không? Thì mình bây giờ thì công nghệ nó cũng khá, ví dụ như bây giờ ai cũng có cái profile trên Facebook, đúng không? Rồi thì mình đa phần là mình tìm hiểu trên đó. Mình coi thì họ đăng những cái hình gì, xong thì lại dùng tâm lý để đoán mình hỏi họ thích cái gì đó. Thì cái đó nói chung là khi mà muốn tìm hiểu một ai thì nó cũng bây giờ thời buổi bây giờ nó cũng khá là dễ. Nhưng mà cũng phải cẩn trọng ở chỗ nữa là cũng Photoshop nhiều quá, với lại một phần nữa là thông tin cũng có thể bị lừa. Họ có thể lấy cắp những cái thông tin đó của một cái người khác để mà họ đăng lên cái Facebook của họ. Và đôi khi mình cũng sợ chứ. Đó. Tâm lý nó vậy. Thế điều gì cản trở? Ok, thế thì bạn sẽ không chọn hẹn hò trên mạng mà sẽ là hẹn hò ngoài đời. Đúng rồi. Thế điều gì cản trở bạn có người yêu? Cái quá khứ của mình. Tức là chuyện này đã xảy ra rồi hay chưa? Cũng có. Đó. Có một lần. Nói chung là cái quá khứ của mình nó đôi khi có thể là cái người đó họ chấp nhận, nhưng mà cái gia đình đó. Cho nên nó cũng là một cái cản trở nữa. Nhưng mà không sao, mình cũng hiểu thôi, không có gì hết. Và bạn định thế nào? Bây giờ định thế nào? Thì bây giờ cũng cống hiến, mình cứ tiếp tục cống hiến cho cộng đồng thôi. Còn cái chuyện tình duyên đó có lẽ để ông trời ông tính. Rồi, Hiếu là sinh năm 86 đúng không? 89. 89 à? 89. Thế sao lại trên mạng ghi 86 nhỉ? 89 chứ. Okay. Wikipedia là 89. Ok, được rồi, sinh năm 89 là 32 tuổi. Right. Ok, còn sức dài vai rộng. Rồi, điều tò mò nhất là bao giờ tôi lấy vợ. Bố mẹ có giục không? Không. Ba mẹ cũng hiểu. Tại vì mình cần cái thời gian để mà hòa nhập lại, và để cũng muốn dành thời gian cho gia đình đó, rồi cho công việc nữa. Cho nên cũng chưa có. Thế nếu bạn hình dung bạn trong 5 năm tới thì là hình ảnh như nào? Sao sợ là sẽ là hình ảnh gia đình thế nhỉ? 5 năm tới thì nhiều khi cũng sẽ có gia đình, cũng sẽ có con cái này nọ. Thì hy vọng là vậy. Đấy là cái hình ảnh của Hiếu VC thật à? Đấy hy vọng. Ok. Hy vọng năm tới là
Không biết là ai nhưng mà cứ hy vọng là vậy thôi. Không, điều này cũng rất là bất ngờ. Đôi khi đúng là quay về cái câu chuyện tình yêu là hai chữ quan trọng nhất trong cuộc đời, đúng không? Khó. Rồi, bây giờ sẽ hỏi câu chuyện về sách một chút. Hiếu có nhắc đến việc là mình bạn là kiểu người đọc sách như thế nào? Đọc nhiều cuốn một lúc hay là đọc một cuốn cho đến hết thì thôi? Mình là một người thích đọc sách, nói chung là đọc nhiều cuốn một lúc. Chính xác là vậy. Và cứ kiếm đoạn nào hay thì đọc. Ok. Cả tiếng Anh cả tiếng Việt. Đúng rồi. Nhưng mà thường là bây giờ đã thích đọc sách tiếng Anh hơn. Tại sao? Tại vì mà đọc riết ở bên Mỹ quen mất tiêu rồi. Tại với lại khi mà mình đọc sách tiếng Anh á, đôi khi nó cũng khiến cho mình nó ngẫm nghĩ nhiều hơn. Cảm giác là vậy. Cái tốc độ nó hơi chậm lại tí xíu đúng không? Để mà mình tại sao họ lại nói như vậy, rồi để mà mình hiểu thêm. Rồi một phần nữa là thích đọc những cái cuốn sách về cuộc sống, chứ không có thích đọc những cái cuốn sách mà về một cái câu chuyện nào đó, không phải có cái cốt truyện rõ ràng. Mình thích đọc một cuốn sách nó giống như là ok, 1-2 trang về cái cuộc sống hay là một cái về vấn đề gì đó thôi. Đó, những cái short story như vậy. Rồi, bây giờ sẽ đến câu hỏi kinh điển của chương trình này. Hiếu là thực ra thì mình có một câu hỏi định hỏi là xem Hiếu có hơi kiểu nghiên cứu trước xem là mình đang đến chương trình gì không, nhưng mà Hiếu có quá ít thời gian nên là cứ đến đây. Và thậm chí là câu đầu tiên Hiếu hỏi Thùy Minh là chị tên là gì, đúng không? Đấy, thành ra là mình biết chắc là Hiếu sẽ chưa biết cái câu hỏi này. Tất cả các khán giả của Thùy Minh trong cái chương trình này thì đều biết, tại vì lúc nào mình cũng hỏi cái câu này. Ok. Rồi, bạn sẵn sàng chưa? Ok, sẵn sàng. Nếu ngày mai bạn phải lên một hoang đảo, không biết ngày trở về, khi đi chỉ mang theo một cuốn sách, thì đấy là cuốn gì? Một cuốn sách. Đây có lẽ là một cái câu hỏi hay đó. Cuốn sách này có thể là cuốn sách yêu thích của mình đó, là cuốn sách về Kinh Thánh. Đó. Về Kinh Thánh hay là cuốn Kinh Thánh? Về Kinh Thánh. Thế à? Tại vì mình thích đọc những cái cuốn sách nào mà phân tích những cái ý nghĩa về cuộc sống và về tình yêu. Thì giống như 7 năm ở trong tù, nó giống như 7 năm ở trong đảo gì đó. Thật ra là vậy. Mà cũng nhờ những cái cuốn sách như vậy á, mình mới hiểu được giá trị cuộc sống. Và cũng hiểu được là mình không có, hồi xưa sống một cuộc đời nó nghiêng về phần thể xác quá. Ai mà sống càng về thể xác thì sẽ là càng khổ. Mà khi mà mình sống về mặt tinh thần thì mọi thứ nó dễ dàng, chấp nhận hết tất cả, cho dù là mọi thứ nó khó khăn đến cỡ nào. Tại vì khi mà mình sống về thể xác có nghĩa là mình sống về mặt vật chất nè, về mặt tiền bạc nè, và về mặt danh vị địa lợi. Còn sống về mặt tinh thần là mình sống về mặt tình yêu, về cuộc sống và mọi người xung quanh. Đó, nó khác nhau chỗ đó. Cái câu hỏi này nhá, thêm một câu hỏi nữa. Câu hỏi này là một cái câu hỏi gọi là căn bản của triết học. Thì mình cũng gần đây mình nghiên cứu một ít, nên là mình chắc chắn là có thể có những người đã nghe cái câu này rồi. Giả sử như là mình không thể biết được cái điều gì xảy ra trong cuộc đời mình, đúng không? Mình có thể qua đường và gặp một cái xe buýt nó lao tới trộm vía, mình ngã lăn ra đấy, và người ta nói rằng là có một gọi thiên thần đến đi, xong nói rằng là bạn chỉ có 3 phút để sống. Trong cái 3 phút này bạn sẽ làm điều gì? Không được làm là cho tôi sống lâu hơn, hay đúng là rồi, chiếc xe buýt đừng đâm vào tôi. Thì có 4 cái câu trả lời người ta hay nhận được trong cái tình huống này. Câu đầu tiên là câu the good, tức là những người mà ở cái 3 phút cuối của cuộc đời họ muốn làm những cái điều tốt cho thế giới. Họ muốn được chống lại nạn đói này, họ có thể
làm tiếp cái ngành an ninh mạng này, họ có thể chống biến đổi khí hậu này, đúng không? Cái nhóm người thứ hai là the true, tức là những người mà muốn biết thêm những cái bí mật của cuộc sống. Hố đen sinh ra để làm gì, tại sao loài người lại xuất hiện, đúng không? Cái nhóm thứ ba là nhóm the real, tức là tôi muốn được ở gần bạn bè, tôi muốn được ở gần bố mẹ tôi gần những cái người thương yêu của tôi để tôi sống thật lòng với họ. Đúng rồi. Cái nhóm cuối cùng là nhóm the beautiful, tức là mình tìm những cái 3 cái phút cuối mình muốn được đến một cái nơi thật là đẹp. Nếu là bạn nghĩ là bạn thuộc nhóm nào? Mình thích nếu mà mình á là một cái thực nhóm the real là bên cạnh gia đình, bạn bè, được nói chuyện, chia sẻ hết những cái nỗi lòng trong 3 phút cuối đó với lại gia đình, với lại bạn bè. Nhưng bây giờ Hiếu cũng đang làm được cái điều đấy, đúng không? Đúng rồi. Tại vì cuộc đời thực ra nó ngắn ngủi lắm. Đôi khi cũng có nhiều người hỏi Hiếu tại sao có thể vượt qua hết được những cái khó khăn như vậy, và thậm chí tận bây giờ vẫn có những cái khó khăn về những cái định kiến của xã hội, rồi về những cái lời nói này nọ. Nhưng mà mình nói với họ là không có gì phải bận tâm cả. Tại vì khi đó nếu mà mình càng bận tâm á, có nghĩa là mình đang sống cho cái thể xác. Và cái điều thứ hai nữa là khi mà mình nghĩ rằng á, đơn giản thôi, cuộc đời này nó ngắn ngủi lắm. Từng cái giây phút mà mình trải qua trong cái cuộc đời này nó quý giá. Thôi chỉ bằng ví dụ như bận tâm cho những cái chuyện như vậy thì mình dành cái thời gian đó để mình làm những cái chuyện nó ý nghĩa hơn, nó đẹp hơn cho cái cuộc sống này. Có thể là ở bên cạnh gia đình, hoặc là làm được cái điều gì đó có ý nghĩa cho xã hội đó. Yeah, well said. Thì mình nghĩ là hôm nay mình không chắc là mình có một cái cuộc trò chuyện mà nó đã là tận cùng chưa. Nhưng rồi. Mà mình nghĩ là những cái câu hỏi mình có trong đầu, ít nhất là cái hình dung tất cả những cái gì của Thùy Minh và Hiếu PC chỉ là hình dung, đúng không? Mình hình dung một cái nhân vật như thế này, một câu chuyện như thế này, nó quá là đặc biệt đi. Nhưng hôm nay thì mình đúng là get real ha, đúng không? Mình được ngồi mình trò chuyện với nhau. Cảm xúc của Hiếu thế nào? Thấy mình rất là vui. Và một sự thật là mình không biết đọc cái tên Vietsteria là như thế nào. Điều này xin được chia sẻ với rất nhiều người. Không mà thật, cũng có nhiều lần đọc cái tên đọc như thế nào ta. Xong cũng lên mạng, lên Google cho Google đọc thử mà đọc hoài cũng không nhớ. Bây giờ nhá, thì mình dạy bạn nhá, một phát ăn liền nhá. Ok. Chắc chắn chưa? Chuẩn bị chưa? Việt là chắc chắn là biết rồi, đúng không? Đúng rồi. Cetera. Giống như là Satora. Cetera là Cetera, đúng không? Vietcetera. Đấy, được chưa? Đấy nhá. Tôi không thể ngờ được đến cuối một cái cuộc trò chuyện thì là điều duy nhất còn đọc lại là tôi vẫn chưa biết đọc tên của Vietcetera là gì. Như ban đầu nói chuyện đâu nữa không biết đọc của Vietcetera. Lúc mà tới đây là cũng search Google rồi. Search Google kiếm Okay. Bây giờ dễ rồi đúng không? Ok rồi đó. Tối nay ngủ ngon rồi đó. Ôi giời.
Cười nhiều quá rồi. Thì mình rất là cảm ơn các Ok. khán giả của Vietcetera đã lắng nghe cuộc trò chuyện với Hiếu. Hiếu thì mình cũng muốn tri ân, ngoài việc là khách mời của chương trình Have a Sip, còn là một người đang viết những cái bài viết mang lại những cái thông tin quan trọng cho bạn đọc. Và ngoài ra đến hôm nay thì còn cảm ơn là Hiếu đã nỗ lực trong việc đọc đúng tên Vietcetera. Ok, Vietcetera. Rồi, cảm ơn vì Hiếu. Cái điều mà quan trọng nhất trong cái buổi trò chuyện này, giống như thì mình đã nói từ đầu á, cuộc đời ai cũng là một câu chuyện. Đúng. Cuộc đời ai cũng là một cái hành trình mà ta phải tìm ra mình là ai. Ai mới là cái hình ảnh nào mới chính là mình. Đấy, đôi khi là cái the good, the true, the real, the beautiful có hàng triệu con người, hàng tỷ con người, nhưng mà chỉ có 4 cái mà như Hiếu nói ấy, cái gọi là trong tiếng Anh nó là intrinsic good, tức là những cái thứ mà chỉ có nội tại bên trong ấy, những cái thứ động lực mà đến từ bên trong. Còn tất cả những cái động lực nó đến từ bên ngoài, như là vật chất hay là hình ảnh của mình trong người khác á, để nó là cái bên ngoài, đúng không? Thì cái bên trong chúng ta chỉ có 4 cái thứ mà kéo chúng ta về phía trước thôi. Thì Hiếu hôm nay đã chọn the real. Thì mình mong là các bạn cũng tìm cho mình đúng một cái động lực ở bên trong mình, để cho mình biết rõ là nếu giả sử có 3 phút cuối ở cuộc đời thì mình tìm kiếm cái điều gì. Hôm nay rất là cảm ơn Hiếu vì đã đến chia sẻ, và mong chúc cho Hiếu 5 năm nữa lấy được vợ. Ok, hy vọng rồi. Hy vọng là sẽ tìm được một cái người như vậy. Ok, cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn Vietcetera, và cảm ơn chị Minh và tất cả mọi người. Xin chào, hẹn gặp lại. Ok, xin chào, hẹn gặp lại. Ok.